Chuyện vui như Vôi và ung thư có gì lạ sao? Có một anh chàng nọ gặp Vôi hỏi, này Vôi ơi, sao anh to lớn thế mà không bao giờ bị ung thư vậy? Vôi là loài vật khổng lồ, nặng hàng tấn và sống hàng chục năm. Thế nhưng, chúng lại rất ít khi bị ung thư. Điều này đã làm các nhà khoa học bối rối và khiến nhiều người tò mò trong nhiều năm. Làm sao những con vật lớn như vậy, với rất nhiều tế bào, lại có thể tránh được căn bệnh mà rất nhiều sinh vật khác, bao gồm cả con người, mắc phải? Với cười khà khà, đơn giản thôi anh bạn, bí mật nằm ở gen di truyền của chúng tôi đấy. Vối đã tiến hóa các cơ chế di truyền độc đáo để bảo vệ chúng khỏi ung thư. Một trong những yếu tố quan trọng là một gen gọi là thành phẩm 53, thường được gọi là người bảo vệ bổ gen. Gen này đóng một vai trò quan trọng trong việc ngăn ngừa ung thư bằng cách sửa chữa DNA bị hư hỏng hoặc kích hoạt quá trình chết tế bào nếu tổn thương quá nghiêm trọng. Anh chàng ngơ ngác, gen di truyền là cái gì? Người đàn ông rõ ràng là đang bối rối, hỏi, cơ chế di truyền là gì vậy? Để hiểu điều này, chúng ta cần tìm hiểu thế giới di truyền học hấp dẫn của loài voi và lịch sử tiến hóa của chúng. Với lại cười, ấy chết, quên mất anh không phải là voi. Con voi cười khúc khích lần nữa, ôi, tôi quên mất anh không phải là voi. Trò đùa này làm nổi bật sự phức tạp và độc đáo của cấu tạo gen của chúng. Câu chuyện vui thôi, nhưng ẩn chứa một sự thật. Với rất ít khi bị ung thư, câu chuyện thú vị này mang một sự thật sâu sắc, với hiếm khi bị ung thư. Cơ chế bảo vệ gen của chúng là một kỳ quan của thiên nhiên, được mài giữa quả hàng triệu năm tiến hóa. Tỷ lệ mắc bệnh ung thư ở với chỉ khoảng 5%, trong khi con số này ở người là 15 đến 25%. Tỷ lệ mắc ung thư ở với chỉ khoảng 5% so với 15-25% ở người. Sự khác biệt rõ rệt này đã khiến các nhà nghiên cứu tìm hiểu nguyên nhân sâu xa. Điều gì khiến loài vật to lớn này lại có khả năng chống lại căn bệnh quái ác này đến vậy? Điều gì khiến những sinh vật khổng lồ này có khả năng chống lại căn bệnh đáng sợ này? Các nhà khoa học đã phát hiện ra rằng với có nhiều bản sao của gen thành phần 53, không giống như con người chỉ có một. Những bản sao bổ sung này cung cấp khả năng tăng cường để phát hiện và sửa chữa DNA bị hư hỏng, giảm đáng kể nguy cơ ung thư. Ngoài ra, với còn có các đặc điểm di truyền độc đáo khác, góp phần vào khả năng kháng ung thư của chúng, khiến chúng trở thành chủ đề được quan tâm rất nhiều trong nghiên cứu y học. Việc hiểu rõ những cơ chế này có thể dẫn đến những đột phá trong việc phòng ngừa và điều trị ung thư cho con người. Ung thư kẻ thù đáng ghét của mỗi loài trừ vối. Ung thư, căn bệnh mà chỉ nghe tên thôi đã khiến nhiều người lo sợ. Nó không chỉ là nỗi ám ảnh của con người mà còn là mối đe dọa cho rất nhiều loài động vật. Ung thư, nói một cách đơn giản, là bệnh của các tế bào nổi loạn. Những tế bào này không tuân theo quy luật bình thường của cơ thể mà phát triển và phân chia một cách mất kiểm soát. Bình thường, các tế bào trong cơ thể chúng ta sống rất quy củ, lớn lên và phân chia theo quy luật. Chúng tuân theo một vòng đời nhất định từ khi sinh ra, phát triển và cuối cùng là chết đi. Nhưng đôi khi, một số tế bào bỗng dưng hư hỏng, phát triển mất kiểm soát, hình thành khối u và xâm lấn các bộ phận khác. Những tế bào này không chỉ gây hại cho cơ thể mà còn có thể lan rộng, tạo ra các khối u thư cấp ở những nơi khác. Ung thư là kẻ thù chung của con người và động vật. Từ những loài nhỏ bé như chuột cho đến những loài lớn như cá voi, không ai có thể thoát khỏi sự tấn công của căn bệnh này. Thế nhưng, với lại là một ngoại lệ, những sinh vật khổng lồ này dường như có khả năng đặc biệt để chống lại ung thư. Dù có kích thước khổng lồ và tuổi thọ cao, với lại hiếm khi mắc ung thư. Điều này đã khiến các nhà khoa học tò mò và bắt đầu nghiên cứu về chúng. Phải chăng chúng nắm giữ bí mật nào đó mà con người chưa khám phá ra? Các nhà khoa học đã phát hiện ra rằng với có rất nhiều gen P53, một loại gen có khả năng sửa chữa DNA bị hư hỏng và ngăn chặn sự phát triển của tế bào ung thư. Điều này có thể là chìa khóa giúp chúng ta hiểu rõ hơn về cách phòng ngừa và điều trị ung thư trong tương lai. Vối và siêu năng lực chống ung thư bí mật được bật mí. Các nhà khoa học đã dành nhiều năm để nghiên cứu về khả năng chống ung thư phi thường của vồi. Họ đã thực hiện rất nhiều thí nghiệm và phân tích để hiểu rõ hơn về cơ chế này. Từ việc thu thập màu DNA của vôi đến việc so sánh với DNA của con người, quá trình nghiên cứu đã mang đến nhiều phát hiện thú vị. Họ phát hiện ra rằng bí mật nằm ở gen P53, một gen đóng vai trò quan trọng trong việc sửa chữa DNA và ngăn chặn sự hình thành khối u. Gen P53 được biết đến như người bảo vệ bổ gen vì khả năng phát hiện và sửa chữa các tổn thương DNA, ngăn chặn sự phát triển của tế bào ung thư. Trong khi con người chỉ có một bản sao của gen P53, thì với lại có đến 20 bản sao.
Điều này có nghĩa là với có hệ thống bảo vệ DNA mạnh mẽ hơn con người rất nhiều. Số lượng bản sao gen P53 nhiều hơn, giúp với có khả năng phát hiện và sửa chữa các tổn thương DNA hiệu quả hơn, từ đó ngăn chặn sự hình thành và phát triển của tế bào ung thư. Điều này có nghĩa là với có khả năng sửa chữa DNA và tiêu diệt tế bào ung thư hiệu quả hơn con người rất nhiều. Các nhà khoa học hy vọng rằng bằng cách nghiên cứu sâu hơn về gen P53 của voi, họ có thể tìm ra những phương pháp mới để phòng ngừa và điều trị ung thư ở người. Hiểu rõ hơn về cơ chế chống ung thư của voi không chỉ giúp bảo vệ loài voi mà còn mở ra những triển vọng mới trong y học, mang lại hy vọng cho hàng triệu bệnh nhân ung thư trên toàn thế giới. Bên cạnh gen P53, voi còn có một vũ khí bí mật khác trong cuộc chiến chống ung thư, gen LAF6. Gen LAF6 tạo ra một loại protein có khả năng nhận diện và tiêu diệt tế bào ung thư rất nhanh. LAF6 hoạt động như một vị thần hộ mệnh, bảo vệ với khối căn bệnh ung thư. Nhờ LAF6, voi có thể dọn dẹp các tế bào ung thư ngay từ khi chúng mới hình thành, ngăn chặn chúng phát triển thành khối u. Voi không chỉ là loài vật to lớn, hiền lành, mà còn có khả năng chống ung thư đáng kinh ngạc. Thật đáng ngưỡng mộ, chúng ta có thể học hỏi rất nhiều từ loài vật này, từ việc bảo vệ môi trường sống của chúng, đến việc giữ gìn sức khỏe và sự cân bằng sinh thái. Biết đâu, trong tương lai, các nhà khoa học sẽ tìm ra cách ứng dụng những phát hiện về gen P53 và LAF6 của voi vào việc điều trị ung thư ở người, mang lại hy vọng mới. Đó sẽ là một bước tiến vĩ đại cho y học. Dù không có 20 bản sao gen P53 hay gen LAF6 thần thánh như voi, chúng ta vẫn có thể học hỏi lối sống lành mạnh của chúng. Voi là động vật ăn chay, chúng dành phần lớn thời gian để tìm kiếm thức ăn và vận động trong tự nhiên. Hãy sống vui vẻ, lạc quan, ăn uống lành mạnh, tập thể dục thường xuyên để cơ thể luôn khỏe mạnh, tràn đầy năng lượng. Biết đâu đấy, chúng ta cũng có thể sống lâu, sống khỏe như voi. Cuộc sống luôn có nhiều điều thú vị, và voi chính là một ví dụ điển hình. Chúng to lớn, đáng yêu và còn có khả năng chống ung thư phi thường nữa. Hãy luôn giữ nụ cười trên môi, vì biết đâu, nụ cười cũng là một liều thuốc giúp chúng ta phòng chống ung thư hiệu quả. Và đừng quên, hãy cùng nhau bảo vệ voi, bảo vệ môi trường sống của chúng, để thế giới này luôn tràn ngập tiếng cười của loài vật đáng yêu này.